Vivo V25 series mới với mặt lưng kính tô màu nắng, dưới camera chống rung kết hợp 64 megapixel, chân dung điềm cuốn đến bất ngờ, selfie đẹp tự nhiên tôn nét nguyên bản, RAM đến 16GB, ao trình mọi tác vụ, sạc 44W để nhanh thần tốc chiến cả ngày đêm.